Dãy Himalaya, nơi được mệnh danh là nóc nhà thế giới, không chỉ hùng vĩ bởi những đỉnh núi phủ tuyết trắng, mà còn ẩn chứa vô vàn bí mật về cuộc sống khắc nghiệt nơi đây. Trong cái lạnh giá buốt, sự khan hiếm thức ăn và địa hình hiểm trở, muôn loài động vật phải không ngừng đấu tranh để tồn tại. Những con báo tuyết âm thầm rình mồi trên vách đá, đang dê núi liều lĩnh vượt vực sâu. Và cả những chú chim nhỏ bé cũng phải thích nghi để sống sót giữa thiên nhiên tàn nhẫn. Dãy Himalaya và cuộc chiến sinh tồn sẽ đưa bạn bước vào hành trình kỳ vĩ, nơi mà mỗi khoảnh khắc đều là cuộc chiến giữa sự sống và cái chết. Hãy cùng khám phá vẻ đẹp hùng tráng và khốc liệt của dãy núi huyền thoại này. Chào mừng đến với dãy Himalaya, nơi cuộc chiến sinh tồn. Dãy Himalaya trải dài 2,40 km. Chúng có chiều rộng trung bình từ 200 đến 300 km và tạo thành một bức tường tự nhiên hùng vĩ ngăn cách cao nguyên Tây Tạng với tiểu lục địa Ấn Độ. Nơi đây có hơn 100 đỉnh núi cao trên 7 mét, trong đó Everest là đỉnh cao nhất. Dưới chân núi, khí hậu nhiệt đới và cận nhiệt đới, những cánh rừng xanh tươi tốt. Ở khu vực trung tâm, khí hậu ôn đới, cây lá kim phong phú và đồng cỏ núi cao. Ở độ cao lớn, khí hậu lạnh giá, tuyết phủ quanh năm và những sông băng lớn cung cấp nước cho các con sông quan trọng như sông Hằng, sông Brahmaputra và sông Ấn. Hệ thực vật, hơn 10 loài thực vật, nhiều loài đặc hữu, rừng thông, sồi và đỗ quyên, cùng thảo nguyên núi cao tràn ngập hoa dại trải dài trên sườn núi. Hệ động vật, báo tuyết, hổ Bengal, gấu nâu, gấu đen, linh dương, hươu xạ, kền kền và nhiều loài khác. Ngắm động vật hoang dã, cơ hội hiếm có để bắt gặp báo tuyết, gấu trúc đỏ và đàn chó rừng trên thảo nguyên cao nguyên. Dãy Himalaya không nằm ở Nam Phi mà nằm ở châu Á. Chúng là một kỳ quan thiên nhiên hùng vĩ với giá trị sinh thái to lớn và ý nghĩa văn hóa, tâm linh sâu sắc. Ngày mới bắt đầu trên dãy núi đá, khi ánh nắng vàng ươm trải dài trên đường chân trời. Trước hang đá, hai con báo tuyết nằm nghỉ ngơi yên bình, quan sát từ trên cao. Một con trong số chúng rón rén bò lên và di chuyển qua những tảng đá, khám phá lãnh thổ miền núi của mình. Đột nhiên, một con chim bay lượn vui đùa, nhảy trước mặt con mèo, bất chấp bản năng săn mồi của nó. Con báo tò mò đuổi theo con chim, nhưng con chim đã trốn thoát và đậu trên một cành cây xa. Không bắt được nó, kẻ săn mồi tiếp tục lên đường, chú ý đến từng âm thanh, tìm kiếm thức ăn thực sự. Phía trước, một đàn linh dương xuất hiện giữa đồng cỏ khô cằn, bình thản gặm cỏ dưới ánh nắng mặt trời. Con báo thu mình lại, quan sát từng động thái của đàn với sự kiên nhẫn và độ chính xác chết người của loài mèo. Giữa chúng, một con linh dương non hơi tách ra khỏi đàn, đứng ở rìa đàn. Con báo tập trung sự chú ý vào con vật dễ bị tổn thương, thu mình lại và
tiến lại gần với sự thận trọng tối đa. Đột nhiên, con báo tung ra một đòn tấn công, giải phóng toàn bộ sức mạnh trong một cú lao nhanh như chớp. Với tốc độ và sức mạnh áp đảo, nó đuổi kịp con linh dương đơn độc và hạ gục nó bằng một đòn tấn công hủy diệt. Cuối cùng, nó kéo xác con linh dương đến nơi an toàn giữa những tảng đá, nơi nó bắt đầu xé thịt tươi. Mặt trời tiếp tục mọc trên dãy núi, một minh chứng vĩnh cửu cho vũ điệu của kẻ săn mồi và con mồi. Hai con báo tuyết xuất hiện ở cửa hàng, cẩn thận quan sát đường chân trời. Một con đứng dậy và lặng lẽ di chuyển giữa những tảng đá, cảnh giác trước bất kỳ con mồi nào. Trên đỉnh núi cao, hai con linh dương đang giao chiến dữ dội trong một cuộc tranh chấp lãnh thổ. Sau vài lần giao tranh, một con linh dương đầu hàng và rút lui thất bại về phía những sườn núi xa xôi. Một ngày mới lại đến, ánh nắng vàng rực rỡ chiếu rọi những ngọn núi phủ tuyết trắng xóa với vẻ huy hoàng. Giữa những tảng đá, một con báo tuyết xuất hiện. Đôi mắt nó sáng lên với vẻ khao khát và quyết tâm. Trên đồng cỏ thấp, một đàn linh dương di chuyển một cách yên bình. Cỏ khô đã đủ ánh nắng. Báo tuyết tập trung sự chú ý, quan sát từng chuyển động được tính toán của từng con mồi tiềm năng. Con báo tuyết tập trung sự chú ý, quan sát từng chuyển động được tính toán của từng con mồi tiềm năng. Nó ẩn mình giữa những tảng đá, chậm rãi tiến lại, gần bằng những bước chân vô hình, rình rập. Bầy linh dương tiếp tục gặm cỏ một cách yên bình, hoàn toàn không hay biết về mối nguy hiểm đang bao vây. Con báo từ từ tiến lên, từng thớ cơ đều căng cứng. Ánh mắt nó dán chặt vào một con linh dương đơn độc ở rìa vực. Mục tiêu của nó rất rõ ràng. Con linh dương đơn độc đó là con mồi được chọn, yếu đuối và không được bảo vệ. Đột nhiên, con báo lao tới với tốc độ bùng nổ, tung ra một cuộc tấn công bao quát và chính xác. Con linh dương hoảng loạn, bỏ chạy tán loạn, chạy ngoằn ngoèo để đánh lạc hướng kẻ truy đuổi. Với lợi thế về sức mạnh và sự nhanh nhẹn, con báo đuổi kịp và nhảy lên. Con mồi đang hoảng sợ. Con linh dương vùng vẫy trong tuyệt vọng, nhưng vết cắn chí mạng vào cổ đã định đoạt số phận của nó. Trong nơi ẩn náu, nó bắt đầu xé xác, thưởng thức chiến lợi phẩm dưới ánh sáng mờ nhạt của bình minh. Ngọn núi giờ đây yên lặng, trầm ngâm nghi lễ vĩnh cửu của sự sống và cái chết trong sự cân bằng. Báo tuyết thỏa mãn nằm xuống sau khi ăn, nghỉ ngơi dưới bóng râm hang ổ.
ẩn mình trong khu rừng rậm rạp. Một đàn hổ bên cạnh tiến về phía trước trong sự yên lặng tuyệt đối. Những thân hình vạm vỡ của chúng lướt đi nhẹ nhàng. Mỗi bước chân để lại dấu chân gần như không thể nhận ra trên nền đất ẩm ướt. Ở phía xa, một đàn hươu đang gặm cỏ một cách yên bình, dịu dàng dưới những tia nắng vàng. Bầy hổ chăm chú quan sát, nghiên cứu từng chuyển động, đo khoảng cách giữa chúng và con mồi tiềm năng. Những con hổ Bengal ẩn mình trong đám cỏ cao, rình mồi trong yên lặng tuyệt đối. Bầy hươu tiếp tục rình mồi và chơi đùa một cách vô tư lự, hoàn toàn không để ý đến kẻ săn mồi đang rình mồi. Con hổ đầu đàn nhắm vào một con hươu đơn độc ở rìa đàn. Nhìn thấy cơ hội, con hổ nhảy lên với tốc độ bùng nổ, phá vỡ sự yên tĩnh bằng một đòn tấn công chí mạng. Những con hươu còn lại hoảng loạn, bỏ chạy tứ tán, xuyên qua bụi rậm. Cuộc rượt đuổi trở nên dữ dội, hổ và hươu trong một cuộc đua sinh tồn tuyệt vọng. Với lợi thế về sức mạnh và tốc độ vượt trội, con hổ đuổi kịp và tàn bạo hạ gục con mồi. Những con hổ khác tiến đến để chia sẻ phần thưởng, vây quanh thi thể vẫn còn ấm của con mồi đã bị giết. Dưới bóng râm của khu rừng, chúng xé xác bằng những chiếc hàm khỏe mạnh, tận hưởng chính lợi phẩm. Lúc bình minh, ánh sáng vàng rực chiếu rọi khu rừng ẩm ướt, hé lộ vẻ hùng vĩ của thiên nhiên hoang dã. Một đàn hổ Bengal xuất hiện giữa những bụi cây rậm rạp, tiến về phía trước để tìm kiếm thức ăn thiết yếu. Phía trước, một đàn hươu đang gặm cỏ một cách yên bình, không hề hay biết mối đe dọa đang ẩn núp trong bóng tối. Bầy hổ từ từ tiến lại gần, quan sát từng chuyển động, sẵn sàng cho một cuộc phục kích được lên kế hoạch kỹ lưỡng. Bầy hươu vẫn bình tĩnh, không hề hay biết rằng kẻ săn mồi đang tiến đến với quyết tâm chết người. Một con hổ đầu đàn khom người, lướt chân qua đám cỏ cao, tiến gần hơn đến mục tiêu. Mục tiêu của nó là một con hươu đơn độc đã đi quá xa khỏi sự an toàn của đàn. Con hổ nhìn thấy cơ hội, tung ra một đòn tấn công dữ dội, phá vỡ sự yên tĩnh của bình minh. Bầy hươu hoảng loạn, chạy tứ phía để thoát thân. Với sức mạnh và tốc độ vượt trội, con hổ dễ dàng đuổi kịp, vùi dập nó một cách tàn bạo. Con hươu vùng vẫy tuyệt vọng, nhưng nanh hổ cắm sâu vào cổ nó.
Con hổ giữ chặt con mồi, kéo nó đến nơi an toàn, tránh xa những ánh mắt không mong muốn. Dưới bóng cây, nó bắt đầu xé xác, ăn từng miếng thịt đậm máu. Kết thúc, kẻ săn mồi đã no nê, một biểu tượng không thể lay chuyển của sự cân bằng và sinh tồn tự nhiên. Ẩn mình trong bụi rậm, một con hổ Bengal xuất hiện. Đôi mắt nó sáng lên vẻ đói khát và quyết tâm. Trước mặt chúng nó, một đàn hươu đang gặm cỏ yên bình bên hồ, tự tin vào sự an toàn của mình. Con hổ tiến chậm rãi, thân hình ép sát xuống đất, từng thớ cơ sẵn sàng cho một cuộc tấn công hủy diệt. Mục tiêu của con hổ là một con hươu đơn độc bị phân tâm ở rìa đằng. Con hổ hạ thấp người hơn nữa, móng vuốt của nó cắm sâu vào đất ẩm, chờ đợi thời cơ. Bầy thú tiếp tục gặm cỏ một cách yên bình, không hề hay biết cái chết đang rình rập trong bóng tối gần đó. Nhìn thấy cơ hội, con hổ lao vào một cú nhảy dữ dội, phá vỡ sự tĩnh lặng của bình minh. Với sức mạnh và tốc độ vượt trội, con hổ dễ dàng đuổi kịp, hạ gục nó bằng một đòn tấn công tàn khốc. Sau khi khống chế được con mồi, con hổ kéo nó vào bụi rậm, tìm kiếm nơi ẩn náu an toàn để kiếm ăn. Dưới bóng cây, con hổ bắt đầu xé xác, thỏa mãn cơn đói dữ dội. Dãy Himalaya được mệnh danh là mái nhà của thế giới, vươn lên như một gã khổng lồ bất diệt. Những ngọn núi của nó không chỉ là những bức tường đá mà còn là những bức tranh sống động của thiên nhiên. Từ Ấn Độ đến Tây Tạng trải dài một vũ trụ của sự sống và bí ẩn. Tuyết trắng, sông băng, rừng xanh và đồng cỏ hòa quyện vào nhau trong sự hài hòa dữ dội. Băng giá và sự tĩnh lặng bao trùm ngự trị trên những đỉnh núi cao 8 mét. Những dòng sông băng khổng lồ lưu giữ hàng ngàn năm lịch sử đông cứng bên trong. Chúng là nguồn sống, nuôi dưỡng những dòng sông, nuôi sống hàng triệu con người và động vật. Xa hơn bên dưới, những đồng cỏ đóng băng che chở cho những đàn dê xanh Himalaya. Trong những khu rừng rậm rạp trên sườn núi, sự sống nhân lên muôn màu. Những cư dân ở Himalaya bình thản tìm kiếm hàng rào, nhưng chúng thật khó đoán.
mọi thứ tạo nên một bản giao hưởng hoang dã, tiếng gầm rú, những bài hát, tiếng thì thầm và sự yên lặng băng giá. Nhưng dãy Himalaya cũng là một thử thách không ngừng nghỉ cho sự sống. Trên mỗi đỉnh núi, mỗi dòng sông và mỗi khu rừng đều rung động với sự sống hoang dã. Dãy Himalaya nhắc nhở chúng ta là những lữ khách nhỏ bé trước sự vĩ đại vĩnh cửu. Chúng ta chiêm ngưỡng trong yên lặng, học cách tôn trọng và bước đi trên con đường với sự khiêm nhường. Trên cao nguyên Himalaya lộng gió, bầu trời rực cháy một màu xanh thẳm. Một con cáo Tây Tạng trưởng thành đứng bất động, quan sát với sự bình tĩnh trang nghiêm. Đôi mắt nó ánh lên niềm tự hào khi dõi theo hai con non của mình. Trong ánh chiều vàng rực, những chú cáo con vô tư chơi đùa. Chúng nhảy vụng về, đuổi bắt nhau, mỗi lần vấp ngã đều trở thành một bài học quý giá. Gần đó, một gia đình Pika đang kiếm ăn dưới ánh nắng chiều tà. Đôi tay tròn và thân hình mũm mĩm khiến chúng trông thật đáng yêu. Nhưng đối với những kẻ săn mồi cảm giác, chúng là nguồn thức ăn dễ kiếm. Một chú Pika còn dừng chơi, bị mê hoặc bởi chuyển động đó. Bản năng của nó trỗi dậy. Nó tin rằng cơ hội săn mồi đầu tiên của mình đã đến. Nó vụng về cố gắng bắt chước những kỹ thuật mà nó đã thấy mẹ mình sử dụng rất nhiều lần. Nhưng sự thiếu kinh nghiệm đã phản bội nó. Lũ Pika phát hiện ra nguy hiểm ngay lập tức. Chỉ trong vài giây, cả đàn biến mất vào những hang ngầm an toàn. Cáo con tuyệt vọng lao về phía cửa hang, làm tung bụi mù mịt. Từ xa, một tiếng gọi chắc nịch, trầm ấm của mẹ vang lên. Hai chú cáo con bỏ dở trò chơi và những thất bại của mình để chạy về phía mẹ. Mẹ chào đón chúng, nhắc nhở chúng rằng nguy hiểm luôn rình rập âm thầm. Trên cao nguyên hoang vắng, những chú đại bàng vàng dõi mắt nhìn từ bầu trời vô tận. Trên cao nguyên băng giá của dãy Himalaya, mùa đông bộc lộ sự tàn khốc tột cùng của nó. Một con Pika nhỏ trường bò, cơ thể mũm mĩm của nó run rẩy dưới bầu trời rộng mở. Con Pika lao nhanh về phía hang động an toàn. Nhưng chuyến bay của nó bị một kẻ săn mồi khác, thậm chí còn ở gần hơn, phát hiện. Một con cáo Tây Tạng con vừa mới tách khỏi mẹ, đang rình mò một cách đói khát.
Đôi mắt đục ngầu của nó sáng lên, bản năng thức tỉnh. Đây là cơ hội lớn của nó. Nó chậm rãi cúi mình, bàn chân thận trọng tiến lên trên lớp tuyết cứng. Đuôi nó quét mặt đất, vụng về bắt chước những thợ săn chuyên nghiệp. Nhưng sự thiếu kinh nghiệm là kẻ thù lớn nhất của nó trong lần đi săn đầu tiên này. Con cáo dậm chân trong thất vọng, cau cấu vô ích vào lối vào đã đóng. Sự thất vọng tràn ngập đôi mắt nó. Nó vẫn chưa thành thạo nghệ thuật săn mồi. Thiên nhiên đã thêm một diễn viên mới vào vở kịch. Một cái bóng khổng lồ xuất hiện. Đó là một con gấu xám Bắc Mỹ lực lưỡng, hơi thở bốc khói trong không khí lạnh giá. Nó tiến về phía hang động nơi con mồi đang ẩn náu với sự đói khát và tò mò. Con cáo dừng lại ngay lập tức. Đối đầu với nó đồng nghĩa với cái chết chắc chắn. Nhưng nó không bỏ chạy. Nó chọn một chiến lược khác, khôn ngoan và kiên nhẫn, xứng đáng là một thợ săn. Nó len lỏi quanh hang, tìm kiếm một góc để bất ngờ tấn công. Con gấu với sức mạnh khủng khiếp bắt đầu hung dữ kết thúc cuộc đột nhập. Con gấu xám Bắc Mỹ kinh hãi quyết định trốn thoát qua lối ra đường hầm đối diện. Đúng lúc đó, con cáo chờ đợi, yên lặng và sẵn sàng. Với một cú nhảy gọn gàng, nhanh chóng, nó tóm gọn con mồi trong hầm. Con gấu xám Bắc Mỹ nhìn với vẻ hoài nghi. Con mồi bị tóm gọn trước mắt. Không có sự trả đũa, chỉ có sự tĩnh lặng dày đặc và một cuộc rút lui đầy kiêu hãnh vào trong tuyết. Con cáo kiêu hãnh ngẩng cao đầu, ăn mừng chiến thắng đầu tiên. Trên cao nguyên khắc nghiệt, trí tuệ chiến thắng sức mạnh tàn bạo. Trên cao nguyên Himalaya rộng lớn, gió mùa đông thổi không ngừng nghỉ. Những ngọn cỏ khô uốn cong dưới bầu trời xám xịt và tàn nhẫn. Một chú cáo Tây Tạng non nằm yên lặng, hòa mình vào đất trời một cách tàn nhẫn. Đột nhiên, đôi mắt hổ phách của nó sáng lên. Nó đã phát hiện ra một con chim gõ kiến đơn độc. Con gặm nhấm nhỏ bé tìm kiếm lá khô, không hề để ý đến ánh mắt của kẻ săn mồi. Con cáo lén lút đứng dậy, hạ thấp thân hình như một cái bóng. Nó tiến lên với những bước chân nhẹ nhàng, từng thớ cơ căng cứng như một sợi dây thừng căng ra. Con Pika phản ứng nhanh chóng, biến mất vào hang dưới lòng đất. Con cáo dừng lại. Ánh mắt nó lộ rõ vẻ thất vọng, nhưng không đầu hàng. Thay vì bỏ đi, nó nằm kiên nhẫn bên lối vào lạp lễu. Hơi thở của nó chậm rãi, cơ thể nó hòa vào nền đất cứng. Thời gian trôi qua nặng nề khi gió cắt ngang thảo nguyên rộng lớn. Cuối cùng, con chim gõ kiến thò đầu ra, nghi ngờ sự bình yên bề ngoài.
nghĩ rằng kẻ săn mồi đã rời đi. Nó bắt đầu từ từ rời đi. Ngay lúc đó, con cáo tấn công với tốc độ đáng kinh ngạc và dữ dội. Nó nhảy vọt như một mũi tên, móng vuốt của nó cắm sâu vào con mồi. Chỉ trong vài giây, con cá chó đã bị hàm răng sắc nhọn của nó tóm gọn. Đó là phần thưởng xứng đáng cho sự kiên trì và khéo léo nhẫn nại của nó. Với chiến lợi phẩm trong miệng, con cáo trở về trong chiến thắng. Đột nhiên, một bóng người quen thuộc xuất hiện ở phía xa phủ đầy tuyết. Đó là người anh em thất lạc từ lâu của nó, một con cáo Tây Tạng khác cùng tổ. Nhận ra nhau, chúng lao về phía nhau với niềm vui sướng vô bờ bến. Không có sự ganh đùa, chỉ có những cái ôm đùa giỡn và những cái cắn thân thiện. Đó là một giao ước thầm lặng hỗ trợ lẫn nhau giữa những vùng đất khắc nghiệt. Trên bầu trời Himalaya bao la, một bóng đen hùng vĩ trải rộng mênh mông. Đó là đại bàng vàng, loài săn mồi huyền thoại của bầu trời băng giá. Với sải cánh hơn 2 mét, nó thống trị bầu trời với quyền lực tối cao. Cơ thể vạm vỡ của nó sở hữu bộ lông màu nâu sẫm lấp lánh dưới ánh mặt trời băng giá. Đôi mắt vàng của nó như ngọn lửa vĩnh cửu, khơi dậy nỗi sợ hãi và sự mê hoặc ngay lập tức. Đại bàng vàng không phải là một loài chim bình thường, nó là một sát thủ trên không hoàn hảo. Từ khoảng cách hàng trăm mét, nó có thể phát hiện ra một chú thỏ nhỏ xíu trong đám cỏ phủ tuyết. Đôi cánh khổng lồ của nó khép lại, lao xuống như một cú bổ nhào chết người. Nó lao xuống như một mũi tên đen, đạt tốc độ hơn 240 km/h. Trong khoảnh khắc đó, không thể nhầm lẫn được, con mồi không thể trốn thoát. Những móng vuốt cong như lưỡi thép của nó cắm sâu không ngừng vào thịt. Với sức mạnh đó, nó có thể hạ gục dê, cáo non và thậm chí cả sói con. Sự táo bạo của nó khiến nó trở thành nữ hoàng tối cao của bầu trời và là một loài chim Himalaya không có đối thủ. Ngay cả những loài săn mồi trên cạn cũng sợ cái bóng của nó, thứ thể hiện sự thống trị và sức mạnh. Nhưng vượt lên trên sự tàn bạo, có những khoảnh khắc dịu dàng bất ngờ. Trên những vách đá dựng đứng, nó kiên nhẫn cho những chú chim non đói ăn. Nó dạy chúng cách dang rộng đôi cánh, bổ nhào và săn mồi. Mỗi bài học được truyền lại đều đảm bảo sự tồn tại của loài thống trị. Đại bàng vàng tượng trưng cho tính hai mặt, một thợ săn tàn nhẫn và một người mẹ bảo vệ.
Trong văn hóa Himalaya và Trung Á, nó là biểu tượng thiêng liêng của sức mạnh. Trên những đỉnh núi tuyết phủ của dãy Himalaya, gió hú dữ dội không ngừng. Không khí loãng khiến ngay cả việc thở cũng trở thành một thử thách liên tục và đau đớn. Giữa những đám mây băng giá, bóng dáng khổng lồ của một con đại bàng vàng hiện ra. Nó dang rộng đôi cánh, dài hơn 2 mét, uy nghi giữa những đỉnh núi phủ tuyết trắng. Đôi mắt vàng của nó soi xét từng bóng tối, từng chuyển động nhỏ trong thung lũng. Bên dưới, giữa lớp tuyết trắng, những con quạ tranh giành xác chết tươi. Họ đâu biết rằng trên cao, một vị chúa tể thực sự đang dõi theo từ bầu trời băng giá. Trong chớp mắt, móng vuốt của ngài giáng xuống giữa bầy quạ, xé toạc tuyết. Đôi cánh đại bàng vỗ như một cơn bão, xua đuổi chim chóc tứ phía. Lũ quạ kinh hãi bỏ chạy, bỏ lại kẻ săn mồi trên trời đứng chôn chân dưới đất. Với vẻ mặt chiến thắng, đại bàng cúi xuống miếng thịt tươi. Ở phía xa, một bóng đen khác dang rộng đôi cánh và lao xuống dữ dội. Đó lại là một con đại bàng vàng khác, bị thu hút bởi mùi thịt tươi. Hai gã khổng lồ lao vào nhau trong cơn cuồng nộ, cánh chạm cánh, móng vuốt chạm không khí. Những cú mổ chính xác khiến tuyết bay tung tóe thành những bông tuyết trắng xóa. Cuối cùng, một con chịu thua, kêu lên một tiếng rít dữ dội và bay đi, thất bại. Bầu trời vẫn trắng xóa và được tuyên bố là của một kẻ chiến thắng duy nhất. Sau khi đã thỏa mãn, nó dang rộng đôi cánh khổng lồ và bay vút lên trời cao. Nó trở về với không trung bất tận, tiếp tục hành trình vĩnh hằng tìm kiếm sự sống. Ở dãy Himalaya, cuộc đấu tranh không bao giờ ngừng lại, ngay cả ở những đỉnh cao vĩnh cửu. Giữa những đỉnh núi bất động, sự sống được đo bằng máu và sức chịu đựng mãnh liệt. Đại bàng vàng trở thành biểu tượng sống động của sức mạnh hoang dã. Tuyết rơi lặng lẽ, nhưng bên dưới lớp áo choàng của nó là dấu vết của trận chiến. Bình yên trở lại, nhưng đó không phải là hòa bình, đó là khoảng lặng trước cuộc đụng độ tiếp theo. Trên dãy Himalaya hùng vĩ, nơi những đỉnh núi chạm mây trời, cuộc chiến sinh tồn chưa bao giờ ngừng nghỉ. Mỗi loài vật, từ báo tuyết kiêu hùng đến đàn dê núi dũng cảm, đều là minh chứng cho sức mạnh bền bỉ và khả năng thích nghi phi thường trước thiên nhiên khắc nghiệt. Hành trình ấy không chỉ là câu chuyện của sự sống còn, mà còn là bản hồn ca bất tận về sự kiên cường và ý chí vươn lên. Khi màn đêm buông xuống trên những ngọn núi tuyết lạnh giá, vòng quay sinh tồn vẫn tiếp diễn bất tận và mãi mãi. Khép lại, nhưng những âm vang về sức mạnh của sự sống trên dãy Himalaya chắc chắn sẽ còn đọng lại trong lòng mỗi chúng. Yukon, một trong những biên giới hoang dã cuối cùng của trái đất, nơi thiên nhiên vẫn còn thở những nhịp điệu cổ xưa nguyên sơ.
một vùng đất được khắc họa bởi thời gian. Những dòng sông băng cổ xưa và những dòng sông thì thầm những câu chuyện từ nhiều thế kỷ trước. Những cây thông cao chót vót trải dài bất tận trên đường chân trời, bóng của chúng bò trên mặt đất phủ đầy tuyết. Mùa đông không bao giờ thực sự kết thúc ở đây, chỉ dừng lại để thở trước khi lại bao phủ vùng đất trong băng giá. Yukon thử thách mọi sinh vật từng khoảnh khắc, đòi hỏi sức mạnh, sự kiên nhẫn và một sự thấu hiểu thầm lặng. Cực quang Borealis nhảy múa giữa vùng Bắc Cực, tô điểm cho thiên đường bằng ngọn lửa xanh tím. Thời gian kéo dài hơn như dòng sông băng tàn chảy như hơi thở và cơn gió âm độ. Chậm rãi, cổ kính, vô tận. Yukon không nói bằng lời. Nó nói trong im lặng, trong bão tố, trong những vì sao, trong không gian vô tận. Mùa đông ở Yukon bắt đầu bằng sự yên lặng bao la, lạnh lẽo, hùng vĩ, bao trùm mặt đất trong hơi thở băng giá. Nhiệt độ tăng nhẹ, chỉ 0-80 độ C. Tuy nhiên, cảm giác ấm áp vẫn lan tỏa trong vương quốc băng giá vô tận này. Những ngọn núi phủ tuyết phản chiếu những tia nắng nhợt nhạt. Những rặng núi sắc nhọn như lưỡi dao được chạm khắc từ đá trắng cổ xưa. Những chú gấu Bắc Mỹ cuộn mình sâu trong hang ổ bí mật, trái tim chậm rãi, mơ màng dưới lớp tuyết dày. Những con sói tuyết lãng vãng như bóng tối, bộ lông trắng của chúng biến mất trong hơi thở của bão tuyết. Một bầy sói săn mồi cùng nhau giao tiếp qua cầu thang, bản năng và những bước chân trong sự im lặng băng giá. Cơ thể đồ sộ của chúng di chuyển chậm rãi, một cách có chủ đích, không hề bị ảnh hưởng bởi cái lạnh hay khoảng cách. Trên cao, bầu trời bắt đầu tỏa sáng. Một ánh sáng lung linh nhẹ nhàng rồi rực rỡ đến khó tả. Cực quang phương Bắc xoáy tròn, xanh lục, tím, bạc nhảy múa trên bầu trời theo nhịp điệu chậm rãi của thiên thể. Yukon ở Tây Bắc Canada, trải dài hơn 482 km, hoang dã rộng lớn, cổ xưa và gần như nguyên sơ. Bên dưới vẻ đẹp yên bình này là một quá khứ đầy biến động. Một vùng đất cổ xưa từng được hình thành bởi lửa và cuồng nộ. Đây là nơi những ngọn núi hôn lên mây và những cánh rừng trải dài vô tận đến tận chân trời phía Bắc. Những ngọn núi lửa của Yukon giờ đây đã im lặng, nhưng chúng đã từng phun trào dung nham và tro bụi lên bầu trời lạnh giá phía Bắc. Một trong những địa điểm đáng chú ý nhất là núi lửa Fort Selkirk, từng là tâm chấn của những biến động địa chất. Những ngọn núi lửa này đã tạo nên địa hình, tạo ra những thung lũng đá ba dàn, đá xoắn và những cánh đồng giàu khoáng chất. Với độ cao 5,96 mã, đây là đỉnh núi cao nhất Canada. Một gã khổng lồ băng giá chạm đến thiên đường. Nhô lên từ trung tâm Yukon, núi Logan sừng sững, phủ đầy tuyết vĩnh cửu, lướt qua những đám mây. Ngay cả vào mùa hè, đỉnh núi vẫn lấp lánh, trắng xóa, trong khi những sườn núi thấp hơn lộ ra những mạch nước băng giá chảy xuống. Những dòng suối băng giá này nuôi dưỡng các thung lũng, đánh thức những hệ sinh thái cổ xưa đang ngủ yên qua mùa đông dài đằng đẵng và tĩnh lặng. Trong khi những ngọn núi ngủ yên, sự sống vẫn di chuyển trên những cánh đồng tuyết, những đàn đoàn lữ hành rong ruổi, 42 con vượt qua những khoảng cách vô cùng khó khăn.
Yukon là nơi sinh sống của 70 đến 80 loài động vật có vú sinh sôi nảy nở giữa các sông băng, đầm lầy và rừng núi cao. Trên không trung, 348 loài chim bay lượn, những con cú im lặng, những con diều hâu kêu thè thé, những con chim họa mi Bắc Cực quý hiếm và những bông hoa mùa hè nở rộ ngắn ngủi. Yukon không chỉ là vùng hoang dã, nó là một di sản sống động, một thánh đường tự nhiên được chạm khắc bởi thời gian và băng giá. Sương giá bám trên những cành thông vàng, mặt đất tỏa sáng mờ ảo dưới lớp tuyết mỏng chưa hề chạm đến. Bầu trời bừng sáng, phủ những chiếc bóng dài từ những tán cây. Cuộc sống vẫn tiếp diễn từng khoảnh khắc nhanh chóng. Bình minh trải dài trên những đồng bằng rộng mở của Yukon, thắp sáng những ngọn cỏ cao với ánh vàng rực rỡ. Một đàn bò xả hương gặm cỏ một cách yên bình, hình dáng đồ sộ của chúng in bóng dài dưới ánh sáng. Bộ lông xù xì của chúng giữ lại cái lạnh của màn đêm. Hơi nước bốc lên từ hơi thở ấm áp của chúng thành những đám mây dày. Những con bò rút vào mẹ, được che chở bởi sức nặng và sức mạnh của cả đàn. Buổi sáng bắt đầu bằng việc gặm cỏ chậm rãi. Đầu cúi xuống, móng guốc chuyển động, cỏ bị xé toạc với cơn đói nhịp nhàng. Mặt đất tĩnh lặng, chỉ có tiếng gió thổi, tiếng xào xạc của lông và cỏ cao. Nhưng gần giữa đàn, một con bò xạ hương to lớn đứng căng thẳng, mắt cảnh giác và bồn chồn. Khơ bắc của nó nổi lên dưới lớp lông dày, vai nó nhô lên theo từng hơi thở chậm rãi, thong thả. Có một cơn bão trong máu nó, một cơn bão không chờ đợi sự thách thức, chỉ chờ được giải phóng. Nó chồm lên và dậm bóng xuống, cào đất và cỏ trong cơn thịnh nộ dữ dội. Bầy đàn dừng lại, đầu ngẩng lên, căng thẳng lan tỏa như lửa trên không khí thảo nguyên khô cằn. Không báo trước, nó gầm lên. Một tiếng gầm như sấm rền, làm rung chuyển sự tĩnh lặng như sấm rền. Một con bò đực trẻ hơn, bồn chồn và táo bạo, phá vỡ sự im lặng bằng một tiếng khịt bụi sâu. Không dừng lại, chúng lao về phía trước, bùng lên mặt đất, mắt dán chặt vào con đầu đàn thống trị. Con đầu đàn không hề lùi bước. Nó bước tới, bình tĩnh, đôi mắt rực cháy cơn thịnh nộ nguyên thủy. Rồi va chạm. Chúng lao tới, va chạm như hai tảng đá lăn, làm rung chuyển mặt đất dưới mũ trùm đầu. Âm thanh vang vọng khắp thung lũng, một lời tuyên bố dữ dội về cuộc chiến giành quyền lực tối cao. Những đám mây bụi bốc lên sau mỗi cú va chạm, cơ thể chúng xoắn lại trong một điệu ballet tàn bạo của sức mạnh nguyên thủy. Chúng lại đập mạnh, móng guốc cắm sâu xuống đất, cổ căng ra, mắt hoang dại với tầm nhìn đầy thách thức. Mỗi cú đập tạo ra những làn sóng xung kích lan truyền khắp mặt đất như những cơn địa chấn nhỏ dưới cỏ. Không con bò nào chịu nhượng bộ, sừng khóa chặt, vai run rẩy vì sức kháng cự. Bầy bắt đầu xô đẩy. Những con bê bị đẩy lùi sau lưng mẹ, vòng tròn siết chặt quanh những con khổng lồ đang đấu tay đôi. Mặt trời từ từ lên cao, phủ bóng dài xuống chiến trường. Sừng,
bụi và sự thống trị. Một cú đập cuối cùng đánh bật kẻ thách thức về phía sau. Móng guốc của nó trượt đi, mất thăng bằng dưới thân hình đồ sộ. Nó rên rỉ, chớp mắt rồi từ từ rút lui. Nỗi đau buộc nó phải đầu hàng hơn là sợ hãi. Chiến thắng thuộc về chú bò già không chỉ bằng sức mạnh mà còn bằng sự kiên nhẫn được tôi luyện qua kinh nghiệm. Tại đây, những đỉnh núi băng giá, những khu rừng cổ xưa và bầu trời lấp lánh ẩn chứa những bí mật lâu đời hơn cả loài người. Gấu xám Bắc Mỹ lang thang trong vùng hoang dã này, to lớn, đói khát và luôn cảnh giác. Vào mùa đông, thức ăn khan hiếm. Mỗi mùi hương trong gió có thể quyết định sự sống hoặc cái chết. Những dòng sông băng lâu đời hơn cả, nền văn minh vẫn định hình vùng đất, len lỏi từng chút một qua đá. Sói sống sót không phải bằng sức mạnh, mà bằng sự khôn ngoan và đoàn kết. Bầy đàn chính là sức mạnh của nó. Cùng nhau, chúng lần theo dấu vết của loài nai sừng tấm, những sinh vật khổng lồ của loài hổ, được tạo ra để chịu đựng và trốn tránh. Ở Yukon, thiên nhiên không cần xin phép, nó đòi hỏi sự tôn trọng. Đây không phải là thánh địa, đây là một chiến trường phủ đầy tuyết và yên lặng. Mỗi dấu chân nơi đây đều kể một câu chuyện về đấu tranh, bản năng và sự sinh tồn. Trong vùng băng giá của Yukon, mặt đất thở ra sự yên lặng, tuyết và sức nặng lạnh lẽo của sự sinh tồn. Vượt lên trên tất cả những ai bước qua đây, gấu xám Bắc Mỹ ngự trị, một biểu tượng sống động của sức mạnh nguyên thủy. Một con gấu xám Bắc Mỹ bước ra từ con hổ, gầy gò, mệt mỏi và đói khát sau nhiều tháng ngủ đông. Bộ lông của nó rối bù, bước chân chậm chạp, nhưng đôi mắt nó rực cháy ngọn lửa sinh tồn. Đột nhiên, một tiếng xào xạc, yếu ớt, gần như lạc lõng trong gió. Con gấu dừng lại, tai nó giật giật. Cảm nhận được điều gì đó, một rung động trong đường hầm của nó lao về phía hang ổ an toàn của mình. Nhưng con gấu xám Bắc Mỹ không hề do dự. Nó bắt đầu đào, cào cấu mặt đất, đóng băng với sức mạnh tàn bạo. Rồi thành công. Con gấu vùi mõm và kéo cái bát lên ánh sáng. Nó tiếp tục di chuyển. Mỗi bước chân không được tiếp sức bởi sức mạnh, mà bởi sự tuyệt vọng. Đột nhiên, nó lại dừng lại. Một mùi hương mới, máu đặc quánh, sắc bén, không thể nhầm lẫn. Cơ thể nó cứng đờ. Mùi hương ngày càng nồng nặc, dấu vết dẫn qua những bóng thùng cổ thụ. Ở đó, hai con sói xám đầu vùi trong lớp thịt rách nát của một xác nai sừng tấm. Không chút do dự, con gấu lao tới. Đây không phải là một cuộc thương lượng, đây là sự thống trị. Khu rừng bùng nổ trong tiếng ồn, lũ quả tản ra. Một con sói bỏ chạy khỏi một cú quét. Nhưng chưa đầy 10 phút sau, sự yên lặng lại tan vỡ. Một tiếng hú dài và nhỏ, những cái bóng hiện ra giữa những tán cây. 1, 3, rồi 7.
bầy sói đã trở lại. Con gấu trỗi dậy, cao lớn, gầm rú lên trời cao. Một lời cảnh báo cuối cùng cho bầy sói đói khát. Nó bước đi chậm rãi, bình tĩnh, nhưng bùng cháy với một lời hứa. Lần tới tôi sẽ là người đầu tiên. Trong tự nhiên, chiến thắng rất hiếm, thất bại thì thường xuyên. Điều quan trọng là ai tiếp tục tiến lên. Trong những cánh rừng thông phủ đầy tuyết ở phương Bắc lạnh giá, sự im lặng bao trùm mặt đất như tấm kính. Cái lạnh buốt giá, không khí tĩnh lặng và ánh sáng mặt trời yếu ớt xuyên qua những cành cây cổ thụ. Nơi đây, kẻ săn mồi lặng lẽ nhất đang rảo bước, vô hình, vô thành, nhưng luôn dõi theo. Bộ lông nâu xám dày lốm đốm những đốm đen, ẩn mình hoàn hảo giữa vỏ cây và bóng tuyết. Đôi tai đen không chỉ là một vật trang trí, chúng là anten của thiên nhiên để phát hiện những âm thanh nhỏ nhất. Đôi chân rộng phủ đầy lông hoạt động như một đôi ván trượt tự nhiên, giúp nó vượt qua lớp tuyết dày mà không bị chìm. Giữa những gốc thông đóng băng, một chú thỏ rừng đang gặm vỏ cây non. Đôi tai liên tục xoay tròn, cảm giác nguy hiểm, mắt liếc nhanh theo từng chuyển động. Con linh miêu phát hiện con mồi từ khoảng cách hàng chục mét. Mỗi bước tiến về phía trước là một lời hứa về sự dữ dội bất ngờ, ẩn chứa trong sự tĩnh lặng hoàn hảo. Nó không vội vã. Nó di chuyển theo hình vòng cung để tận dụng lợi thế của gió. Đôi mắt vàng nheo lại, cơ thể hạ thấp, trọng lượng dồn vào hai chân sau. Mỗi bước đi đều thận trọng, mỗi chuyển động được tính toán để không làm xáo trộn bất cứ điều gì. Cơ bắp căng cứng. Rồi cú nhảy. Một luồng sức mạnh bùng nổ như mũi tên rời khỏi dây cung. Răng cắm vào cổ. Một tiếng cắn sắc lẹm và khu rừng lại yên lặng. Cuộc săn mồi gọn gàng, hiệu quả, không lãng phí, không tàn ác, chỉ có sự sống còn. Ở vùng đất băng giá này, một bữa ăn thành công duy nhất có thể mang lại sự sống cho những ngày sắp tới. Cuộc săn đã kết thúc, nhưng sự sống còn không bao giờ hoàn toàn. Mặt trời mùa xuân nhô lên trên những ngọn núi xa xôi, tắm mát khu rừng trong ánh sáng vàng rực của buổi sớm. Sâu thẳm trên sườn đồi rợp bóng thông, một gia đình gấu nâu thức giấc sau giấc ngủ đông dài. Gấu mẹ bước ra ánh nắng, lỗ mũi phập phồng trước hương thơm của mùa xuân mới. Phía sau cô, hai chú gấu con loạng choạng bước về phía trước, những bàn chân vụng về sau nhiều tháng trong hang. Đôi mắt chúng lấp lánh vẻ tò mò trước thế giới xanh mát rộng lớn đang trải ra trước mắt. Chúng cùng nhau bước vào khu rừng rộng mở, nơi những cây thông cao lớn đang bóng trên thảm cỏ mềm mại.
Những chú gấu con không quan tâm đến bữa sáng, tự sáng tạo ra những trò chơi hoang dã của riêng mình giữa những rễ cây. Chúng đuổi bắt nhau theo vòng tròn, lao vút giữa những thân cây phủ rêu với tốc độ vụng về. Nó bám chặt vào vỏ cây bằng những móng vuốt nhỏ xíu, bắt đầu một cuộc leo trèo chậm rãi, kiên quyết. Bên dưới, gấu mẹ ngước nhìn lên, tai giật giật khi nghe thấy tiếng kêu của đàn con. Leo trèo giúp rèn luyện móng vuốt, cơ bắp và lòng dũng cảm. Là công cụ cho những thử thách của động vật hoang dã và vang lên một bài học mới. Trong những ngày đầu này, sự an toàn được tìm thấy trong bóng tối của mẹ chúng. Tuyết lại rơi, nhẹ nhàng, yên lặng, che phủ những vết sẹo của những gì vừa xảy ra. Khu rừng tĩnh lặng, quá tĩnh lặng, như thể nó đang than khóc. Những dấu chân phai mờ theo gió, như thể chưa từng có cuộc đấu tranh nào diễn ra. Một cành cây gãy, một bụi cây bị đè bẹp, bằng chứng duy nhất của một sinh mạng đã mất. Ở đâu đó gần đó, hơi thở run rẩy trong giá lạnh. Một người sống sót run rẩy nhưng vẫn còn sống. Trên cao, những đám mây trôi qua những đỉnh núi cổ xưa đã chứng kiến tất cả. Bên dưới sự yên lặng, cơn đói luôn rình rập. Kẻ chiến thắng liếm láp vết thương của mình. Cái giá của sự sống còn rất đắt. Những người ngã xuống nằm trong tuyết. Không nghi lễ, không than khóc, chỉ có sự tĩnh lặng. Sự sống không dừng lại. Nó thay đổi, nó thích nghi, nó vượt qua. Ở đâu đó, tiếng gọi của người mẹ, giọng nói của bà vượt qua cái lạnh. Ở đâu đó, một đứa trẻ mồ côi ẩn náu, chờ đợi một âm thanh sẽ không bao giờ đến. Dòng sông Yukon giữ kín những bí mật của mình. Nó chôn vùi chúng dưới băng giá và ký ức. Và rồi mặt trời lại trở về, nhợt nhạt, lạnh lẽo, nhưng chắc chắn. Một ngày nữa lại bắt đầu, cùng với nó một cơ hội khác hoặc một mất mát khác. Không tiếng vỗ tay, không chứng kiến, chỉ có bản năng, chỉ có ý chí.